xin kính chào quý khách. Thay mặt cho hãng hàng không quốc gia Việt Nam, thành viên liên minh hàng không SkyTeam, cơ trưởng Đào Văn Quang, tiếp viên trưởng Toàn Thắng và phi hành đoàn xin hân hạnh được chào đón quý khách trên chiếc máy bay Boeing 787. Xin cảm ơn và xin kính chúc quý khách một chuyến bay tốt đẹp. Ủa, bye bye nhé. Đi anh ơi. Đâu được đấy. Hello mọi người, lại là mình Khanh đây. Vâng, sau bao lâu chờ đợi thì mình cũng được bay chuyến bay về lại Sài Gòn rồi đây. Lang thang 5 rưỡi ở Mỹ học hành chơi bời nô đùa xong thì lại tới Sing, xong rồi lại tới Hà Nội. Thì chính thức là sau 2 năm mình đã được lại về nhà. Và không phải đi xa lâu ngày nữa mọi người ơi. Ủa, lúc mà mọi người đi máy bay thì không biết là mọi người có hay xếp hàng sớm để boarding không ta? Không biết bằng một cách diệu kỳ nào thì ghế của mình luôn nằm ở đó ở cuối dãy, nên là lại càng không bao giờ phải xếp hàng sớm để làm gì luôn. Vừa lâu mà lại còn vừa chen chúc nhau ấy. Nên là cứ bình tĩnh chờ mọi người vào hết thì mình sẽ thông dong vào thôi. Ai chứ mình mỗi lần nghe anh chị em phi công tiếp viên phát thanh là trong lòng lại có một chút bồi hồi á. Không biết là tới ngày mình được đọc thì trong lòng có bồi hồi nhiều chút không nữa. Ok, nào mình cùng bay thôi. 500 anh em còn đậu ngoài đây chờ chắc là chưa được tới lượt khai thác ấy, vì số lượng chuyến bay cũng đang còn hạn chế. Thôi vậy, ngồi sau nhìn ngang là đã thấy cảnh thích như thế này rồi thì mọi người nghĩ là ngồi đầu nhìn thẳng thì cái độ đẹp nó sẽ nhân lên mấy lần đây. Yeah. Ổn định hết rồi thì mình sẽ kể cho mọi người nghe. Mấy lúc đi máy bay á, nếu mà mình không phải là người lái thì chắc chắn mình sẽ là người ngủ. Ngủ để lấy sức tới nơi khác còn đi chơi á. Còn nếu mà không ngủ thì mình sẽ tranh thủ luyện phim cho hết. Tại vì phải hết phim thì mình mới tập trung làm được việc khác á. Ồ, ông chú sao luôn phát hiện ra mình đang quay nè. Nhìn hoài luôn. Tới Sài Gòn rồi nè. Đây là sông Sài Gòn này mọi người ơi. Kế bên là sông Vàm Thuật, là đáp ở đường Bằng 25 Tân Sơn Nhất đó. Tới giờ ra cũng vậy, chờ mọi người ra bớt thì mình cũng mới ra luôn. Phấn đấu để mốt được về máy bay sớm nhất và ra xe riêng không đông đúc nè mọi người ơi. Lụm ngay cái hành lý rồi ra taxi về thôi. Nhớ Sài Gòn quá rồi, xúc động quá nè anh em ơi. Rưng luôn nè. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ơi, Sài Gòn ơi. Hello, và mình đã chính thức về được đến nhà sau một khoảng thời gian lông bông khắp mọi nơi là quá lâu rồi mọi người ơi. Và việc đầu tiên mình cần làm đó chính là việc dọn hai cái tủ này để có thể để hai cái vali vào mọi người à. Mình thấy đây không? Đây chính là tác phẩm của mẹ mình đó. Tuy đây là phòng mình nhưng không phải là phòng mình. Tất cả những cái trang trí trong đây đều là mẹ mình trang trí cả. Còn cái này nữa, không chỉ có một cái mà còn có tận 2 cái. Wow. Thì mọi người, 2 chiếc tủ siêu nhiều đồ của mình luôn. Mình không biết là mình sẽ dọn bao nhiêu lâu mới dọn được xong những cái tủ này. Mình nghĩ là chắc phải mấy ngày mấy đêm luôn á mọi người. Khép lại cho cảnh quan nó đẹp lại nha. Mọi người tưởng tượng được là mình có nhiều đồ như thế nào đó. Vậy mà mỗi lần kiếm đồ, làm gì đó, đi ra đường, đi đâu đó thì lại cảm thấy như là thật sự là tại sao mình không có còn đồ để mặc nữa. Nên là đồ chính của mình là ở bên cái tủ này thôi. Còn đồ bên đây là mình cũng không biết nó từ cái thời nào. Mình nhớ mình dọn đồ rất là nhiều lần luôn mà nó vẫn còn cái tủ quá nhiều như thế này đây. Chắc là lần này mình sẽ hạ quyết tâm mình sẽ dọn sạch cái tủ này để gọi là những đồ không mặc vừa nữa có thể lên đường hết, để dành chỗ cho những đồ mới có thể xếp vào. Thì mình cũng đã về quê thăm ông ngoại mấy ngày, xong rồi cũng qua thăm gia đình nội ngoại hai bên một chút. Và cuối cùng là cũng đã kịp được công ty gọi đi học tiếp rồi. Kể cho mọi người nghe là mình sẽ vào học những cái quy định của công ty này nọ kia kéo dài khoảng 3 đến 4 tuần. Vừa là học trực tiếp ở công ty mà cũng vừa là học online luôn. Và cuối tuần này là mình bắt đầu đi học và mình không nghĩ là mình được đi học nhanh như vậy. Mình nghĩ là mình có thể có một thời gian rảnh rỗi để chờ ngành hàng không phục hồi lại hoàn toàn thì mới có được cơ hội để tiếp tục học ấy. Vậy mà không ngờ là được học những cái quy trình này sớm đến như vậy. Nhưng mà tuy là nói vậy thôi chứ mình nghĩ là học xong những cái quy trình này á, thì mình cũng sẽ tiếp tục chờ thêm một thời gian ngắn nữa. Hy vọng là ngắn rồi mới được tiếp tục quá trình huấn luyện bay kế tiếp của mình. Nên là tháng này mình cũng khá là bận rộn, nhiều việc phải làm á. Mình mới tập viết ra hết
những cái việc làm của tháng ra cuốn sổ như thế này nè. Hồi đó là mình toàn nốt ở điện thoại thôi, nhưng mà vì cái thời gian sử dụng điện thoại, máy tính của mình nó quá là nhiều đi, gần như tất cả mọi thứ mình đều làm ở trên điện thoại hết. Cả việc ghi chép bằng tay nó cũng ít nữa, nên là mình quyết định kế hoạch cho một tháng thì mình sẽ viết ra giấy hết, cho tay nó cũng dẻo dẻo lại, với cả là bớt được thời gian sử dụng máy tính điện thoại đi. Còn máy tính điện thoại thì mình chỉ tập trung vào thật sự những việc phải xài, như là học, làm việc, với lại giải trí chút nữa. Còn cái nào không nhất thiết phải xài như là cái tiện ích thì mình sẽ cố gắng hạn chế lại hết. Viết ra giấy như thế này có thể trang trí vẽ vời một chút vô ấy, thì mình thấy nó cũng thư giãn khá là nhiều á, mọi người có thể thử nha. Cuốn này hồi mình mua ở bên Sing ở Muji có 1,6 đô Sing thôi, là có chỉ gần 30.000 thôi á, mà hơn 30 trang, là xài được hơn 2 năm nếu mà mọi người không xé tờ nào. Là mình thì mới sang tháng thứ 4 thôi, là không biết là cuốn này có theo mình được thêm 2 năm nữa hay không. Mà thôi mình cũng cố gắng nha. Và hôm nay cũng khoe với mọi người chiếc máy rửa mặt mới của mình, Amy by Happy Skin. Chiếc Foro lần trước là mình đã tặng cho mẹ mất tiêu rồi, nên là lần này mình lại có dịp xài thử một loại khác luôn. Và lần đầu mình thử dùng loại khác ngoài Foro luôn á, nên là mình xài thử một thời gian rồi thì mình sẽ review cho mọi người nha. Và không phải là quảng cáo cho Amy đâu nha. Và tiện thể sẽ khoe cho mọi người luôn chiếc iPad mà công ty vừa đưa cho mình dùng cho công việc và học tập sắp tới đây. Cũng không phải là cho luôn mà mất thì đền, hư thì đền, mà cũng tùy vào trường hợp thì công ty sẽ hỗ trợ cho mình nè. Khi nào hết làm ở công ty thì mình trả lại thôi. Ở trong đây thì có chứa các tài liệu của công ty cũng như là các quy trình khai thác, rồi những cái dữ liệu mình cần cho việc bay hoặc là việc học thì nó sẽ nằm ở trong đây hết. Cái này thì cứ biết cách tìm thì mình sẽ tìm được thông tin mình cần ấy. Và dĩ nhiên là tất cả mọi thứ đều bằng tiếng Anh hết mọi người ơi. Vậy mới thấy là cái tầm quan trọng của tiếng Anh trong nghề này nó quan trọng như thế nào. Học không biết bao nhiêu cho đủ luôn á, nên là mình cứ cố gắng thêm một chút mỗi ngày thôi. Và đó giờ thì mình vẫn hay giới thiệu với mọi người các nền tảng học tiếng Anh cho các mục đích khác nhau, như là Prep.vn thì là chuyên vào luyện thi IELTS nè, Cambly thì là chuyên về kỹ năng giao tiếp. Và dạo gần đây thì mình đã biết đến app for English với nhiều kỹ năng khác nhau để có thể giúp mình rèn luyện tiếng Anh toàn diện hơn á. Nhưng mà đối với mình thì app for English phù hợp nhất với việc là đọc tin tức, báo chí, thời sự bằng tiếng Anh, vì mình rất là ít xem TV. TV ngay trước mặt là các tin tức trong nước thế giới thì chủ yếu là tiếp cận được qua báo mạng thôi. Có một khoảng thời gian rất là dài là mình đã tập đọc những cái trang báo ở nước ngoài, nhưng mà bây giờ là đã có For English nên là cái việc tra cứu từ nó còn nhanh và tiện lợi hơn nữa. Mình không có cần phải bật một cái ứng dụng khác để có thể tra cứu được cái từ đó. Bây giờ chỉ cần bấm vào là sẽ xem được nghĩa luôn, mà lại còn có cả cái công cụ đọc cái bài báo đó để cho mình tập nghe và đọc theo nữa. Và mình còn có cả kho từ điển của cá nhân mình tạo nữa, nên là bất cứ khi nào rảnh là mình có thể mở ra và ôm lại ngay được luôn ấy. Như mọi người thấy ở đây là mình đã có 2 từ chưa nhớ này, 2 từ chưa chắc này, và 7 từ đã nhớ. Bây giờ chúng ta sẽ học tiếp thử nha. Sự hai nhánh rẽ đôi chắc chắn là by rồi. Bifurcation. Và cái điều mà mình đặc biệt thích ở For English là vừa có cả bản miễn phí và bản có phí để giúp mọi người có thể có nhiều sự lựa chọn hơn. Và dĩ nhiên là bản không có phí thì mọi người phải chịu khó xem một ít quảng cáo rồi. Nên là mọi người hoàn toàn có thể dùng thử trải nghiệm gần như là hết tất cả các chức năng lớn mà không phải trả một cái chi phí nào cả. Và dĩ nhiên là các bạn có điều kiện nâng cấp lên bản Pro thì có thể trải nghiệm ở app một cách thoải mái và trọn vẹn nhất. Và chắc chắn là với code FromKhanh50 tụi mình sẽ được nâng cấp lên bản Pro trọn đời chỉ với giá bằng 1/2 thôi. Mình sẽ chú thích cách mua kỹ hơn ở dưới phần description box nha. Và quay lại việc học bay sắp tới thì mình cũng không biết chắc là có thể ghi lại được toàn cảnh các giai đoạn của mình học bay cho mọi người xem hay không. Nhưng mà mình sẽ cố gắng truyền tải đến cho mọi người câu chuyện học bay của mình rõ ràng nhất có thể nhé. Vì mình bây giờ cũng đã là người của công ty rồi nên là tất cả mọi thứ đều phải theo hợp đồng, theo quy định ABC thì Z ok, nên là chắc là mặt hình ảnh cũng phải để ý một chút ấy. Nhưng mà mọi người cứ yên tâm là những việc mình có thể chia sẻ được thì mình sẽ cố gắng chia sẻ hết cho mọi người. Còn những việc mình không được phép tiết lộ thì cũng mong mọi người có thể thông cảm cho mình nha. Và cảm ơn mọi người thiệt là nhiều và hẹn gặp lại mọi người trong các video kế tiếp nha.